mọi người, Lan Anh đây. Rất vui được gặp mọi người trong video ngày hôm nay. Hôm nay Lan sẽ làm một video Best of Makeup năm 2019 mà trong năm vừa qua Lan đã dùng rất là tâm đắc. Thì nó sẽ chia làm hai hạng, một đó chính là high-end và drugstore, tức là những cái sản phẩm mà nó đắt tiền hơn một chút và những sản phẩm mà nó nhẹ tiền hơn một chút. Thì Lan cũng sẽ có những cái demo cho các bạn ở trên mặt Lan Anh. Thì nửa bên phải của Lan Anh là mặt về phía high-end, còn nửa bên trái là mặt drugstore. Nhìn sâu qua thì nó sẽ không có khác gì hết, nhưng mà nhìn gần thì nó sẽ khác một chút. Lan sẽ đánh son cho nó đậm đậm lên xíu để Lan túc. Đầu tiên á, là mình sẽ đi từ bước kem lót. Còn son á, thì Lan đã làm một cái video là top những cái son mà Lan dùng nhiều nhất trong năm 2019 và Lan sẽ để cái link ở dưới hoặc là cái link ở trên này, các bạn có thể check xem coi nha. Thì đầu tiên là kem lót. Lan vẫn chưa có tìm được em kem lót nào thay thế em Bobbi Brown Vitamin Enriched Face Base này hết. Thì đây là một cái em kem lót rất là xịn, rất là thần thánh. Nó có thể coi như là một em kem dưỡng chẳng hạn. Thì Lan thấy nó phù hợp với rất là nhiều loại da, kể cả da dầu, bởi vì nó sẽ cấp ẩm rất là tốt và mặt mình không bị đổ dầu. Chưa kể là cái texture của nó sẽ hơi dính và nó sẽ bám kem nền rất là tốt. Highly recommend. Nó có mini size nữa, cho nên là các bạn cũng có thể mua mini size để các bạn test. Tiếp theo tới kem nền. Thì ở đây là Lan có hai em. Một em, thật ra là kem nền hai em Lan có rất là nhiều và Lan thích rất là nhiều, cũng như là kem nền drugstore. Nhưng mà để so sánh hai cái em với nhau trong cái khoảng thời gian Lan dùng á, thì Lan recommend hai em này. Đầu tiên ở bên hai em là em Shiseido Synchro Skin Self Refreshing Foundation. Cái em này Lan mới phát hiện ra một tháng này thôi, nhưng mà Lan dùng không ngừng nghỉ, ngày nào Lan cũng dùng. Lan không trang điểm Lan cũng dùng, bởi vì Lan rất là thích cái finish của nó ở trên da Lan Anh. Lan Anh mua ở là màu 230 Outer. Đây là một cái em kem nền mà Lan thấy nó hay ở một chỗ là nó chỉ cần một pump rất là nhỏ, rất là ít thôi, nhưng mà nó che phủ được rất là nhiều ở trên gương mặt của mình. Nếu mình chỉ cần 2 pump thôi là Lan nghĩ là nó sẽ full coverage hết mặt luôn á, và nó ở trên da rất là lâu. Cái kem này á là nó có thể dùng khi mà da mình đổ mồ hôi, tức là càng đổ mồ hôi da mình sẽ càng đẹp. Và Lan ưng cái điểm này lắm, tức là da Lan là da khô á, thì khi đổ mồ hôi lên nó sẽ hơi bóng thôi. Còn nếu các bạn da dầu á, nó sẽ rất là glowy, nó không phải dạng đổ dầu mà kiểu bóng lưỡng lên, nhưng mà nó rất là fresh, nó rất là glowy và nó không có bị mốc nữa, cho nên là highly recommend. Tiếp theo ở bên drugstore thì Lan có dùng L'Oreal Infallible Stay Fresh Foundation. Cái em này thì Lan dùng màu 125, bởi vì màu 128 nó hơi tối trên da Lan Anh, cho nên là các bạn sẽ thấy ở bên này nó hơi sáng hơn bên này, nhưng mà sau một thời gian hai bên nó sẽ tiệm lại với nhau. Về độ che phủ thì em này sẽ mỏng, cái cảm giác ở trên da rất là thích, nó rất là thật da, cho nên đó là lý do Lan so sánh hai em này với nhau. Tuy nhiên thì Lan vẫn prefer em này hơn, bởi vì em này long wearing hơn, nó bám ở trên da tốt hơn và nó không có bị trượt nền. Còn concealer, như các bạn biết á, Lan rất là ghét che khuyết điểm luôn á, nhưng mà Lan đã có hai cái em che khuyết điểm để Lan giới thiệu với các bạn, thì các bạn biết nó sẽ stand out rất là dữ. Đầu tiên đó chính là em Shiseido. Đây là một cái cặp mà Lan mua chung với nhau luôn á. Lan thấy cái em này che phủ rất là ổn và nó không có động lại ở trên cái rãnh mắt của Lan Anh, và nó kiểu như là không có bị sáng quá. Lan mua màu 203 light, thì màu 202 thì nó lại hơi sáng quá, màu 204 thì nó hơi hồng quá, cho nên là màu 203 là cái màu mà perfect match với lại da Lan Anh nhất. Nếu mà da bạn nào mà cái màu giống da Lan Anh đó thì các bạn dùng em này sẽ rất là thích. Nó không có làm cho da mắt của Lan bị break sau nhiều giờ. Cái bên đó thì Lan có một cái em đây, chắc các bạn nhìn quá quen rồi đúng không? Đó là Instant Age Rewind. Cái này là mẫu mới á, Lan Anh mua màu 120, bởi vì màu 130 là siêu tối luôn. Trời ơi, nó giống như là một cái lớp kem nền khác ở trên mặt Lan Anh vậy á. Thì cái em này á, mặc dù nó khá là sáng nhưng mà nó che phủ khá là ổn, nó không có bị quá mỏng để mà không có che được quầng thâm mắt. Nhưng mà đối với Lan thì em này chỉ che được quầng thâm mắt thôi, còn thâm mụn á thì mình phải dùng cái loại nó đặc hơn một chút. Mà với lại Lan không thích cái thiết kế này lắm, bởi vì nó rất là không được vệ sinh.
nhưng mà giá khá là ok. Tiếp theo là phấn phủ ha. Thì phấn phủ Lan có hai em ở đây, một em là Dior, một em là Maybelline. Thì cá nhân Lan thích em Dior hơn, bởi vì sao? Bởi vì Dior nó rất là mỏng. Đây là Dior Skin Nude Air, Lan mua màu số 10 Ivory. Thì nó rất là hợp để kiểu như là chậm nhẹ ở dưới mắt, để xét phần dưới mắt cho nó khô thôi á. Còn lại thì mình sẽ làm một cái lớp cọ mỏng phủ nhẹ ở lên mặt thôi là được. Còn cái em này á, thì nó sẽ hợp với bạn nào mà cần nhiều cái độ che phủ hơn, cần nhiều cái độ kiềm dầu hơn thì Lan highly recommend em này. Lan thì không thích xài phấn bột cho lắm, bởi vì phải phấn bột Lan thấy nó hơi khô so với da của Lan Anh đó. Tiếp theo là bảng mắt. Thì bảng mắt là Lan có một bản của Etude House và một bản của Urban Decay. Thì thường đó là Lan Anh mua những cái bản mắt high-end không, mà để cho màu nó lên tốt. Nhưng mà năm nay thì Lan có mua rất là nhiều bản mắt của hàng để Lan so sánh thử. Và cuối năm rồi Lan rút được kết luận là hai em này là hai em có cái màu nó na ná nhau nhất và hợp để dùng hàng ngày nhất. Thì Lan mua cái em này khi mà Naked 1 không còn ra nữa, đây là cái Naked Reloaded. Cái bản này á, so với cái bản này thì nó sẽ hơi tây và nó sẽ hơi lạnh hơn một chút. Còn cái bản này thì nó toàn tông nóng thôi. Cho nên là Lan nghĩ những bạn nào mà có cool undertone dùng cái bản này nó hơi kỳ một chút, còn dùng cái bản này là sẽ ok nhất. Nó có những cái màu na ná nhau á, Lan sẽ show cho các bạn coi. Thì cái hạt phấn của em Etude House nó sẽ rơi nhiều hơn là của Urban Decay, bởi vì giá nói chung là Lan vẫn thích chất phấn của các bạn mắt Âu Mỹ, những cái bản mắt đắt tiền hơn. Và cái phần nhũ của những cái bản mắt này nó vẫn xịn hơn là những cái màu nhũ ở trong những cái bản mắt này nhé. Nhưng mà đây là một thay thế hoàn hảo nếu bạn không có điều kiện kinh tế để mua em này. Tiếp theo là sẽ có những món mà Lan không tìm được drugstore hay high-end có cả. Đó chính là kẻ mắt thần thánh, gel kẻ mắt thần thánh của Lan Anh. Đó chính là của GA Gel Eyeliner. Đây Lan có hai cây, một cây màu nâu, một cây màu đen. Thì các bạn vẫn có thể lấy một cây cọ vát để các bạn kẻ lên cho nó sắc nét giống Lan Anh. Thì đây là một cái cây mà Lan thấy rất là phù hợp với những bạn nào mà mí mắt dầu và rất là dễ kẻ, bám rất là dai. Nói chung là giá nó cũng rẻ, nó tầm 200.000, nhưng mà một cái cây gel eyeliner quá xịn quá xịn. Tiếp theo đó chính là kẹp mi. Thì Lan vẫn xài của Shu Uemura. Và mascara thì Lan một năm nay luôn á là Lan trung thành với lại em Maybelline Total Temptation này. Waterproof, lâu trôi, mắt rất to, lông mi rất dài, rất dày và nó rất là perfect. Nói chung là rất là thích. Lông mày chứ hả? Lông mày thì Lan Anh có bên drugstore là Lan Anh dùng của The Face Shop Designing Eyebrow Pencil quốc dân. Ở bên đây thì Lan Anh dùng Anastasia Beverly Hills Brow Definer. Lan không dùng brow wish nữa, bởi vì lông mày Lan Anh nhiều quá, Lan dùng brow wish Lan hay cảm thấy hơi hao, với lại nó hơi khô, nó hơi cứng. Khi mà không make up thì không có vẽ được, nó rất là kiểu khô trên da. Cái em này cũng vậy, thì khi mà không make up thì Lan chỉ dùng em này thôi. Nói chung là nếu mà để lựa chọn hai em này thì Lan sẽ chọn em The Face Shop 100.000 thôi. Tiếp theo là má hồng. Lan không có tìm được hai cái màu giống nhau, cho nên là Lan sử dụng hai cái chất khác nhau. Đó chính là một em là của YSL, một em là Amimi. Hai màu này rất xinh, rất hợp với lại mặt của Lan và rất hợp với mọi kiểu make up mà Lan làm luôn á. Thì cái em này được một cái rất thơm và nó có kim tuyến sẵn ở trỏng. Mỗi lần đánh lên Lan cảm thấy mình rất là fancy. Cái em này nó tới 1.600.000 lận. Còn em này thì rẻ hơn, nhưng mà cái hiệu quả trên da cũng rất là tốt, nó bám rất là dai. Nhưng mà Lan thấy là nếu mà ngày nào mà da hơi khô một chút nó sẽ hơi mốc. Tiếp theo là em highlight. Thì highlight Lan chỉ recommend các bạn mua của Catrice thôi. Lan thích màu này là màu 010 Light Infusion. Cái em này là Lan dùng từ hồi Noel năm ngoái tới Noel năm nay luôn mà nó vẫn không có xì nhê gì ở trên bề mặt hết trơn á. Còn Lan không thích những cái highlight của high-end cho lắm, bởi vì nó quá sáng, quá chói. Lan chỉ thích những cái nào nó nhẹ nhàng, tình cảm, kiểu như bóng trên mặt thôi là Lan thích lắm rồi. Cho nên Lan highly recommend các bạn mua em này. Em này thì Lan nhớ Lan mua tầm 200.000 hoặc 250.000 là hết đắt rồi đó. Tiếp theo là
tạo khối thì Lan vẫn chỉ có dùng một bản tạo khối của Misa này thôi á, mà bây giờ Lan nghĩ là sẽ không còn bán nữa, và Lan vẫn chưa tìm được thay thế cái bản tạo khối nào mà màu nó hợp với da Lan Anh như vậy. Nếu mà các bạn có cái bản tạo khối nào nữa thì các bạn cho Lan biết nha, please. Ok, video đến đây là hết rồi. Hy vọng là các bạn thích video này của Lan Anh tổng kết về phần make up. Thì về phần dưỡng da, Lan sẽ có một video tiếp theo cho các bạn. Lan nghĩ cái video đó sẽ rất là dài, bởi vì năm nay Lan thử rất là nhiều đồ skincare luôn á. Ok, hẹn gặp lại mọi người trong cái video lần sau. Bye bye.